mà da trắng sẵn thì quá đẹp luôn. À mà cái màu xám này, ví dụ như ai mà da tối ấy mà nó còn nổi da lên cho mình ấy. Thật sự luôn đấy, nãy giờ mà chị nào mà ở đây mà mình sợ mình mặc cái màu tối kia ra mình đã đen sẵn rồi không được trắng ấy, mình mặc cái bộ màu xám này vào này, nó đỡ bị ấy nhá mọi người nhá, đỡ bị tối da cho mình luôn đấy ạ. Đây bộ màu xám mọi người nhá, có túi này. Đó này, ấy may gì